Sám bao hiếu phụ thân, thành tâm bao hiếu con quỳ phụ thân. Nay đã biệt ly dương trần, con chưa đáp được mười ân mà nay cha đã qua phần còn đâu. Nhắc thôi thêm thầm thêm sầu, làm con chưa trọn được câu sanh thành. Từ nay cha đã khuất hình, trước sau vắng vẻ gia đình quạnh hiu. Bỏ con thơ dại chết chiêu, đâu còn như sống mà kéo con về. Công lao khó nhọc nhiều bề, đêm ngày lo lắng nặng nề vì con. Ba năm nuôi dưỡng hao mòn, chăm nom nuôi trẻ đâu còn rảnh rang. Lắm lần cầu nguyện dây gian, cho con khôn lớn nên đàn công danh. Rồi nay con được trưởng thành, chưa hề bao đáp công sanh phận nào. Sanh thành dưỡng dục cụ lao, gia đình gánh nặng làm sao an nhàn. Sợ con leo lòng xa đàn, sợ vì bệnh hoạn lại càng lo âu. Cha không lên gác xuống lầu, bỏ con vất vả đồng sâu nắng hè. Cha không xuống ngựa lên xe, bỏ con đói rách chịu bề lang thang. Cha không dư giả bát vàng, bỏ con khốn khổ cơ hàng lều tranh. Nuôi con dạy dỗ học hành, miệng cho con đặng trưởng thành nên danh. Thương con cha bỏ sao đành, nay vì số phận cha đành biệt ly. Nhỏ còn thơ dại biết chi, lớn khôn mới rõ cha thì dạy công. Từ nay hết đợi hết trong, thi hài cha gửi ra đồng cỏ xanh. Về thăm đâu thấy dạng hình, bàn hương vẫn vẽ đèn xanh nhang tàn. Lòng con thương nhớ thở than, cơm dừng ba bát giấy vang cha về. Chứng cho con cháu đồng quỳ, nguyện cha về chốn Liên Trì lạc ban. Thành tâm con lập trai đàn, nhờ ơn Phật
Bộ chứng đàn khai kinh. Con cầu chư Phật chứng minh Địa Tạng Bồ Tát thương tình độ vong. Con nay cầu nguyện hết lòng, cầu cho từ phủ thoát dòng khổ luân, mới là đáp được thâm ân ơn cao như núi nghĩa gần biển sâu. Thành tâm khấn nguyện cúi đầu từ bi tiếp dẫn xin cầu vãng sanh. Nguyện cho hồn đặng an lành đồng về cực lạc đồng sanh sen vàng. Nam mô Tịnh Độ Lạc Bang, độ vong hồn đặng Tây Phương mau về.